Có những điều đàn ông trung niên thường giấu kín, không phải vì họ không nhận ra, mà vì thật khó để chấp nhận một sự thật đơn giản. Cơ thể không còn như trước. Khi đêm về, giữa không gian chỉ còn hai người. Nhiều người đàn ông bỗng cảm thấy mình không còn là chính mình nữa. Không ai nói ra, nhưng có một nỗi buồn âm thầm khi chưa kịp nhập cuộc đã thấy hụt hơi. Khi cảm giác chủ động, mạnh mẽ ngày nào bỗng trở nên mong manh như sợi chỉ. Nó không chỉ là chuyện thể chất, mà là sự tự tôn, là hình ảnh người chồng, người trụ cột, là phong độ, thứ từng là niềm kiêu hãnh suốt bao năm, giờ đây bị thời gian bào mòn từng ngày. Và thế là nhiều người chọn im lặng, chọn lùi lại phía sau, chịu đựng một mình. Nhưng chính sự im lặng ấy lại tạo nên khoảng cách giữa vợ và chồng, giữa người từng là hai nửa gắn bó. Người vợ buồn vì không thể sẻ chia, người chồng áp lực vì sợ làm tổn thương lòng tự trọng. Một vòng luẩn quẩn không ai muốn mở lời. Suy giảm sinh lý không phải là bệnh, mà là tín hiệu cơ thể đang quá tải. Hormone suy giảm, ngủ không sâu, stress kéo dài, tuần hoàn máu kém. Tất cả cộng lại thành một nỗi lo dai dẳng. Nhưng điều đáng lo nhất vẫn là họ chọn cam chịu thay vì tìm giải pháp. Đã đến lúc chúng ta cần một cách nhìn mới, đồng cảm, nhẹ nhàng và thực tế, để nam giới trung niên có thể bước qua nỗi sợ và tìm lại phong độ đã từng có. Sau đây là những gợi ý khoa học và dễ áp dụng, giúp các quý ông cải thiện khả năng sinh lý, kéo dài thời gian quan hệ và nâng cao chất lượng đời sống vợ chồng. Bởi vì dù tuổi tác có thay đổi, đàn ông vẫn luôn là chiến binh, nếu biết cách chăm sóc và lắng nghe chính mình. Sự thật là có những nguyên nhân rất cụ thể khiến phong độ đàn ông tuổi trung niên suy giảm, và hoàn toàn có thể cải thiện nếu hiểu đúng và kịp thời can thiệp. Áp lực tinh thần và căng thẳng kéo dài. Khi đàn ông luôn trong trạng thái lo nghĩ, công việc, tài chính, trách nhiệm gia đình, não bộ căng thẳng, hệ thần kinh mệt mỏi, ảnh hưởng đến nội tiết tố, làm giảm ham muốn và khả năng cương cứng. Testosterone sụt giảm tự nhiên. Sau tuổi 40, lượng hormone nam giới giảm từ 1 đến 2% mỗi năm, dẫn đến tình trạng mệt mỏi, giảm sinh lực, khó đạt khoái cảm. Ít vận động và thói quen sống thiếu lành mạnh. Ngồi lâu, ăn uống bất hợp lý, ngủ không đủ giấc. Mỡ bụng tích tụ gây mất cân bằng chuyển hóa ức chế sinh lý nam. Tuần hoàn máu kém. Máu lưu thông yếu đến vùng dưới, dẫn đến tình trạng rối loạn cương dương một cách âm thầm. Đặc biệt, có một khu vực rất quan trọng nhưng ít ai chú ý: vùng bụng dưới và quanh rốn. Đây không chỉ là trung tâm của hệ tiêu hóa, mà còn là nơi gắn liền với hệ sinh dục và nội tiết. Khi vùng này bị lạnh, căng cứng hoặc tắc nghẽn khí huyết, nó sẽ kéo theo hàng loạt hệ quả như mệt mỏi, giảm ham muốn, khó cương. Trong Đông y, nơi này được ví như cửa sinh lực, nơi hội tụ tinh, khí, thần của cơ thể nam giới. Tất cả những biểu hiện kia không phải bệnh, mà là lời cảnh báo sớm của cơ thể. Đã đến lúc bạn cần thay đổi. Cơ thể không yếu đi vì phản bội, mà vì bạn đã quên chăm sóc nó đúng cách. Việc hiểu rõ gốc rễ là bước đầu để lấy lại phong độ đã từng là niềm tự hào. Đừng để sự im lặng làm rạn nứt hạnh phúc. Đừng để người đàn ông mạnh mẽ ngoài xã hội trở thành kẻ bất lực trong chính căn phòng của mình. Hãy hành động mỗi ngày bằng sự hiểu biết, bằng những điều đơn giản nhưng bền bỉ, để tuổi trung niên không là dấu chấm hết, mà là bắt đầu của một hành trình hồi sinh. Khi cơ thể bắt đầu lên tiếng, chính là lúc bạn nên lắng nghe và hành động, không bằng thuốc tức thời, mà bằng phục hồi tự nhiên từ bên trong. Giữa vô số lời quảng cáo phóng đại ngoài kia, có một phương pháp tưởng chừng đơn giản, nhưng lại mang đến chuyển biến rõ rệt cho nhiều quý ông. Xoa bóp quanh rốn thở sâu đều đặn. Nghe có vẻ nhẹ nhàng, nhưng đây lại là kỹ thuật được nhiều chuyên gia sức khỏe công nhận, kết hợp giữa điều hòa khí huyết và thư giãn thần kinh. Đôi khi, một thay đổi nhỏ đúng chỗ lại có thể dẫn đến một sự phục hồi lớn. Vùng rốn không chỉ là một dấu vết sinh học từ khi chào đời, mà còn là trung tâm kết nối quan trọng giữa các hệ cơ quan: tiêu hóa, nội tiết, thần kinh và sinh dục. Trong y học cổ truyền, nơi này được biết đến là huyệt thần khuyết, nơi chứa đựng nguồn sinh lực tiềm ẩn của cơ thể. Khi tác động đúng cách vào khu vực này, bằng tay, bằng hơi ấm hoặc qua nhịp thở, năng lượng trong cơ thể được kích hoạt trở lại. Hãy hình dung
Giống như mở một chiếc van điều áp, dòng khí huyết bắt đầu lưu thông mạnh mẽ hơn, máu dồn về khu vực chậu ổn định hơn, và chức năng cương cứng được cải thiện tự nhiên, không cần thuốc. Theo một nghiên cứu tại Nhật Bản 2022, kích thích nhẹ nhàng quanh vùng rốn, giúp gia tăng sản sinh nitric oxide, một hoạt chất giúp giãn mạch, tăng lưu thông máu. Khi lượng máu chảy về dương vật tăng lên, thời gian và chất lượng cương cứng được cải thiện đáng kể. Chỉ cần 5 đến 10 phút mỗi ngày, nhiều quý ông đã nhận thấy những thay đổi rõ rệt sau 1 đến 2 tuần. Cơ thể dẻo dai hơn, tâm trí bớt căng thẳng. Khi gần gũi, cảm thấy chủ động và kiểm soát tốt hơn. Điều tuyệt vời là phương pháp này không cần thuốc, không tốn nhiều chi phí, không gây tác dụng phụ, chỉ cần một không gian yên tĩnh, một lòng bàn tay ấm và một hơi thở sâu, chậm, đều đặn. Thở sâu giúp kích hoạt hệ phó giao cảm, trạng thái giúp cơ thể thư giãn, tạo điều kiện thuận lợi để máu đến thể hang. Đồng thời, xoa bóp quanh rốn còn hỗ trợ điều hòa chức năng của gan, thận, ruột và cơ quan sinh dục. Nhiều quý ông sau khi thực hiện đều chia sẻ: tôi không còn cần dựa vào thuốc như trước. Chỉ với vài phút mỗi tối, tôi cảm nhận rõ sinh lực trỗi dậy từ bên trong. Và điều tuyệt vời hơn cả, tôi kiểm soát chính mình tốt hơn. Chăm sóc vùng rốn không chỉ giúp chuyện ấy thăng hoa, mà còn là nền tảng cải thiện sức khỏe toàn thân. Khi vùng này được làm ấm, máu lưu thông tốt hơn, các cơ quan nội tạng làm việc hiệu quả hơn, và phong độ đàn ông dần được phục hồi bằng chính nội lực tự nhiên. Trong một xã hội coi trọng sự mạnh mẽ, nhiều người đàn ông quên mất rằng sức mạnh thật sự bắt đầu từ việc kết nối với chính cơ thể mình. Và đôi khi, hành trình đó bắt đầu từ một điểm rất nhỏ, vùng rốn, nơi hội tụ của khí huyết, và là khởi đầu cho một phong độ vững vàng, không phụ thuộc vào tuổi tác. Nếu ham muốn là ngọn lửa, thì lưu thông máu chính là ngọn gió giữ cho ngọn lửa ấy bền bỉ. Thế nên, nhiều quý ông dù còn ham muốn, nhưng lại không thể duy trì sự cương cứng lâu dài. Không phải do yếu, mà vì tuần hoàn máu đã suy giảm. Theo thời gian, tim giảm sức bơm máu, mạch máu xơ cứng dần, mỡ máu và cholesterol tích tụ. Kết quả, lượng máu đến vùng nhạy cảm giảm rõ rệt, khiến phong độ giảm sút dù ý chí vẫn còn mạnh mẽ. Theo báo cáo năm 2021 từ một tổ chức y tế uy tín tại Hoa Kỳ, gần 60% nam giới trên 50 tuổi gặp phải tình trạng máu lưu thông kém đến vùng sinh dục, một trong những nguyên nhân hàng đầu gây rối loạn cương. Trong Đông y, điều này được gọi là khí trệ, huyết ứ, thận hư, khí nhược. Còn Tây y gọi đó là thiếu máu cục bộ tạm thời ở cơ quan sinh dục. Dù gọi theo cách nào, kết quả vẫn dẫn đến những hệ lụy: khó kiểm soát thời gian quan hệ, dễ xìu giữa chừng, và một cảm giác tự ti âm ỉ kéo dài. Nhưng tin tốt là tuần hoàn máu hoàn toàn có thể cải thiện, và câu trả lời lại đến từ một điểm tưởng chừng không liên quan, vùng rốn. Vùng quanh rốn, nơi tập trung hàng trăm đầu mút thần kinh và mao mạch, thực chất đóng vai trò cửa ngõ luân chuyển khí huyết trong toàn bộ cơ thể. Khi bạn nhẹ nhàng xoa bóp, làm ấm hoặc kết hợp với thở sâu, các mạch máu tại đây sẽ được giãn nở nhẹ, tạo điều kiện cho dòng máu lưu thông thuận lợi đến vùng chậu và dương vật. Một nghiên cứu năm 2020 từ Đại học Y Bắc Kinh đã thực hiện thử nghiệm. Nam giới bị rối loạn cương ở mức độ nhẹ đến vừa, được yêu cầu xoa bóp vùng rốn mỗi ngày trong 14 ngày liên tiếp. Kết quả cho thấy, lưu lượng máu đến dương vật tăng trung bình hơn 25%, đồng thời cải thiện khả năng cương cứng và thời gian duy trì. Kết quả này không chỉ gây bất ngờ trong giới Đông y, mà còn khiến nhiều chuyên gia Tây y phải xem xét lại vai trò của xoa bóp vùng bụng dưới trong điều trị hỗ trợ sinh lý. Không dừng lại ở việc lưu thông máu, xoa bóp quanh rốn còn giúp cơ thể giải phóng hormone oxytocin, một chất tự nhiên có tác dụng làm dịu thần kinh, giảm huyết áp, ổn định nhịp tim, gây cảm giác thư giãn toàn thân. Hệ thần kinh phó giao cảm, vốn điều khiển phản xạ cương, sẽ được kích hoạt nhẹ nhàng, giúp máu được phân phối ổn định đến các cơ quan, đặc biệt là bộ phận sinh dục. Nhiều quý ông từng áp dụng phương pháp này đã chia sẻ trải nghiệm thực tế. Chỉ sau 5 đến 7 ngày, bụng bắt đầu ấm dần lên, giấc ngủ sâu hơn, tinh thần sảng khoái hơn, và khi cần thể hiện, không còn cảm giác hụt hơi hay căng thẳng như trước. Phương pháp này không yêu cầu thuốc, không cần thiết bị đắt đỏ, chỉ cần một chiếc khăn ấm hoặc túi chườm, một bàn tay linh hoạt,
một vài phút mỗi ngày trước khi đi ngủ. Đó là cách đơn giản để đánh thức hệ tuần hoàn và giúp cơ thể trở lại trạng thái sinh lực tự nhiên, ổn định. Vì vậy, nếu bạn muốn duy trì phong độ bền vững theo 5 tháng, đừng chỉ tìm đến những viên thuốc đắt tiền hay tập luyện quá sức. Bí quyết thật sự nằm ở tuần hoàn máu, và vùng rốn chính là điểm xuất phát tưởng nhỏ mà lại mang sức mạnh điều phối cả cơ thể. Một người đàn ông khỏe không nhất thiết phải có cơ bắp cuồn cuộn, mà là người duy trì được dòng chảy năng lượng ổn định trong cơ thể mỗi ngày. Khi nam giới cảm nhận cơ thể không còn linh hoạt như trước, thường xuyên mệt mỏi, lạnh chân tay, giảm ham muốn, hoặc chuyện vợ chồng trở nên thiếu cảm xúc, thì rất có thể gốc rễ nằm sâu bên trong, ở sự suy yếu của tạng thận. Theo y học cổ truyền, thận không chỉ là bộ máy lọc nước tiểu, mà còn là kho chứa tinh khí, gốc của sinh lực và sinh lý nam giới. Người xưa từng nói, thận vượng thì khí dồi dào, thận suy thì sinh lực tàn phai. Sau tuổi 40, chức năng này bắt đầu suy giảm âm thầm theo thời gian. Cùng lúc đó, tuyến thượng thận, nơi sản xuất testosterone, cũng hoạt động chậm dần. Theo thống kê của WHO, nồng độ testosterone nội sinh ở nam giới bắt đầu giảm từ 1 đến 2% mỗi năm sau tuổi 45. Hệ quả là suy giảm ham muốn, xuất tinh sớm, khó đạt trạng thái cương cứng bền vững. Tất cả đều xuất phát từ tình trạng thận khí không còn sung mãn. Có những người đàn ông ăn uống đủ chất, uống thuốc bổ mỗi ngày, nhưng vẫn thấy cơ thể lạnh lẽo, suy kiệt. Bởi vì vấn đề không nằm ở bữa ăn hay viên thuốc, mà ở chỗ thận khí không được đánh thức đúng cách. Một trong những phương pháp phục hồi đã được Đông y áp dụng từ hàng thế kỷ là tác động vào huyệt đạo quanh vùng rốn, đặc biệt là huyệt thần khuyết giữa rốn và huyệt khí hải dưới rốn khoảng 1,5 tấc. Đây được xem là trung tâm năng lượng của cơ thể. Khi được làm ấm hoặc xoa bóp đúng kỹ thuật, những huyệt này giúp kích hoạt dòng khí dương, thúc đẩy lưu thông huyết mạch và phục hồi sinh lực tự nhiên. Tác động huyệt đạo không gây tác dụng phụ, mà đánh thức nội lực ngủ quên một cách an toàn và bền vững. Trong một nghiên cứu tại Viện Y học cổ truyền Thượng Hải 2020, nam giới trên 50 tuổi sử dụng ngải cứu để hơ ấm vùng rốn mỗi tối. Sau 14 ngày đã ghi nhận, hoạt động tuyến thượng thận tăng 25%, khả năng cương cứng cải thiện rõ rệt. Chỉ với một liệu pháp đơn giản, một điếu ngải cứu vài chục nghìn, nhưng nếu thực hiện đúng thời điểm, đúng cách, sẽ giúp bụng ấm dần lên, hạ thể linh hoạt và sinh lực trở lại như thời trai trẻ. Anh Trần Văn Cường, 55 tuổi, sống tại Cầu Giấy, Hà Nội, chia sẻ: tôi từng thử đủ loại thực phẩm chức năng, thuốc bổ. Có lúc hiệu quả, có lúc lại chẳng thay đổi gì. Chỉ đến khi được hướng dẫn phương pháp hơ ngải quanh vùng rốn, tôi mới thật sự thấy cơ thể ấm lên từ bên trong. Và chuyện ấy cũng quay lại một cách tự nhiên, không gượng ép. Điều đáng quý là gì? Không cần thiết bị đắt đỏ, không gây lệ thuộc thuốc, không chiếm quá nhiều thời gian. Chỉ cần một góc yên tĩnh, một tâm thế sẵn sàng lắng nghe cơ thể, và một chút kiên trì mỗi ngày. Khi nội lực được đánh thức, khí huyết lưu thông, tinh khí được nuôi dưỡng, thì tuổi tác không còn là giới hạn. Nam giới trung niên hoàn toàn có thể yêu trọn vẹn, sống trọn vẹn, bằng năng lượng phục hồi từ gốc rễ, bắt đầu từ vùng rốn. Trong đời sống chăn gối, không chỉ có cơ thể mới quan trọng, tâm lý cũng là yếu tố đóng vai trò then chốt. Người ta thường nói đến thuốc bổ, bài tập rèn thể lực, nhưng lại bỏ quên một nửa bản lĩnh đàn ông nằm ở trạng thái tinh thần. Khi tâm trí bất ổn, lo nghĩ, áp lực, mất tự tin, thì dù thể chất tốt, cũng khó duy trì được sự cương cứng ổn định hay khoái cảm trọn vẹn. Đặc biệt ở độ tuổi trung niên, khi người đàn ông phải đối mặt với hàng loạt gánh nặng, áp lực công việc, trách nhiệm tài chính, con cái trưởng thành, gánh nặng phụng dưỡng cha mẹ già, tất cả dồn nén, khiến đầu óc luôn căng như dây đàn. Một nghiên cứu được công bố trên tạp chí Nghiên cứu Tâm, Sinh lý Quốc tế 2020 cho biết 66% các trường hợp rối loạn cương dương ở độ tuổi 45 đến 60 có liên quan đến các yếu tố tâm lý, bao gồm căng thẳng kéo dài, lo âu về phong độ, mất tự tin sau một vài lần thất bại. Điều nguy hiểm là tâm lý tiêu cực tạo thành một vòng lặp đáng sợ. Một lần chệch choạc tâm lý ngại ngùng, lần sau thêm áp lực càng dễ thất bại, càng thất bại càng mất kiểm soát. Và thế là chuyện chăn gối trở thành nỗi lo thay vì sự gắn kết. Về mặt sinh học,
Căng thẳng kích hoạt hệ thần kinh giao cảm, gây co mạch, tim đập nhanh, cơ thể rơi vào trạng thái chiến đấu, phòng vệ. Điều này hoàn toàn đối nghịch với trạng thái cần thiết để cương cứng và đạt khoái cảm. Ngược lại, muốn cuộc yêu trọn vẹn, cơ thể cần thư giãn thần kinh, kích hoạt phó giao cảm, máu dồn ổn định về vùng chậu, cơ thể thả lỏng, cảm xúc dễ dàng thăng hoa. Giữ vững phong độ tuổi trung niên không chỉ dựa vào cơ bắp hay thuốc bổ. Một yếu tố quan trọng mà nhiều quý ông bỏ quên chính là sự ổn định về tâm trí. Và trong nhiều phương pháp được nghiên cứu, kết hợp xoa bóp vùng rốn với kỹ thuật hít thở sâu đang được cả Đông y và y học hiện đại đánh giá rất cao. Tại sao lại là vùng rốn? Vì đây là trung tâm thần kinh và năng lượng kết nối với hệ tiêu hóa, nội tiết và hệ thần kinh trung ương. Khi bạn đặt tay lên vùng này và thở chậm, sâu, đều, cơ thể sẽ tự điều chỉnh nhịp sinh học, giảm hormone căng thẳng, tăng hormone thư giãn. Một người đàn ông ngoài 50 tuổi từng chia sẻ: "Tôi từng nghĩ chỉ có tập gym và ăn hải sản mới giúp cải thiện phong độ. Nhưng chỉ sau hơn một tuần xoa rốn và tập thở 5 phút mỗi tối, tôi thấy đầu óc thư giãn, ngủ ngon. Và chuyện chăn gối cũng trở nên nhẹ nhàng, tự nhiên hơn nhiều. Khi bạn hít vào bằng mũi, thở ra nhẹ bằng miệng, và tưởng tượng năng lượng lan tỏa từ bụng dưới khắp cơ thể bạn sẽ tiết ra serotonin, chất tạo cảm giác dễ chịu, và làm giảm cortisol, hormone gây căng thẳng và suy giảm ham muốn. Đông y gọi đây là dưỡng khí, an thần, sinh dương. Khi khí huyết ổn định, thần trí yên, thì cơ thể mới đủ nội lực để giữ vững bản lĩnh phái mạnh. Điều tuyệt vời là không cần thuốc, không cần máy móc, không cần thay đổi quá nhiều, chỉ cần một chỗ nằm yên tĩnh, một bàn tay ấm, một tâm trí sẵn sàng thả lỏng. Khi bạn học được cách kiểm soát căng thẳng từ bên trong, không chỉ cậu nhỏ mà toàn bộ cơ thể bạn sẽ trở nên vững vàng và linh hoạt hơn. Khi chỉ một mối xích trong cơ thể bị yếu đi, ví dụ như tiêu hóa kém hoặc mất ngủ kéo dài, cả hệ thống dễ mất cân bằng, kéo theo suy giảm chức năng sinh lý mà bạn có thể không biết. Điều kỳ diệu là toàn bộ cơ thể từ tiêu hóa, miễn dịch, tuần hoàn đến hormone đều có thể được cải thiện bằng cách bắt đầu từ một vùng duy nhất, vùng rốn. Theo y học cổ truyền, rốn là nơi hội tụ khí huyết, là huyệt thần huyết, cửa ngõ liên kết các tạng phủ với trung ương thần kinh. Nghiên cứu từ Đại học Y học cổ truyền Quảng Châu cho thấy, xoa bóp rốn 7 đến 10 phút mỗi ngày giúp tăng nhu động ruột lên ngã 23%, giảm tình trạng khó ngủ ngã 31%, ổn định nhịp tim ở người trên 50 tuổi. Những con số rõ ràng minh chứng cho hiệu quả không chỉ giúp chuyện ấy mà cải thiện sức khỏe toàn diện. Vùng rốn với lớp da mỏng, gần các mạch máu và tập trung hàng ngàn đầu dây thần kinh. Khi xoa bóp đúng cách, nhiệt từ lòng bàn tay thấm sâu vào cơ thể, kích thích gan, thận, ruột, tuyến thượng thận hoạt động hiệu quả hơn, cải thiện hấp thu, đào thải và duy trì năng lượng suốt ngày. Chưa hết, khi làm ấm rốn bằng túi chườm hoặc cứu ngải, hỗ trợ tuyến yên và tùng để sản sinh melatonin, đưa bạn vào giấc ngủ sâu. Ban đêm, khi ngủ sâu thì cơ thể sản xuất testosterone tối ưu, giúp phong độ nam giới được cải thiện tự nhiên. Chia sẻ từ ông Trần Hữu Vinh, 60 tuổi, Quảng Ngãi. Tôi từng bị táo bón và mất ngủ kéo dài. Từ khi xoa bóp rốn sáng tối, ngủ sâu hơn, bụng nhẹ, và chuyện chăn gối cũng trở lại như thời tuổi 40. Không thuốc thang, chỉ biết chăm sóc bản thân mỗi ngày. Thông điệp cốt lõi: phong độ không đến từ bên ngoài, mà là từ ai đó biết nuôi dưỡng từ bên trong. Một cơ thể sức khỏe toàn diện là nền tảng cho mọi hoạt động: yêu thương, vận động, cảm xúc, tinh thần. Và điểm bắt đầu có thể rất đơn giản: xoa bóp vùng rốn mỗi ngày với sự kiên nhẫn và tình yêu thương dành cho cơ thể. Điều đáng ngạc nhiên không phải gói gọn trong phương pháp phức tạp hay thuốc đắt tiền, mà là sự thay đổi lớn từ những hành động nhỏ mỗi ngày. Một chiếc khăn ấm, một bàn tay, một hơi thở sâu, một phút lặng im để lắng nghe cơ thể. Đó chính là chiếc chìa khóa mở cánh cửa trở lại phong độ đích thực của bạn. Đừng để rối loạn xuất tinh làm mất đi sự tự tin. Khi biết đúng cách phục hồi, bạn hoàn toàn có thể lấy lại phong độ, an toàn, tự nhiên và bền vững. Nếu bạn thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều tips hay về sức khỏe nam giới trung niên.